Hi, welcome back to the At Home Retreat. Xin chào, chào mừng các bạn quay trở lại khóa tu tại nhà. And thanks to Xiaoping for translating for me. Và xin cảm ơn Xiaoping vì đã phiên dịch cho tôi. We're on session 22. Chúng ta đang ở phần 22. And the name of this session is The Necessary Firefighting Equipment. Và tên của phần này là thiết bị chữa cháy cần thiết. And it means there's a fire. Here you see a picture of a house on fire. Và điều đó có nghĩa là có một đám cháy. Các bạn thấy ở đây là một hình ảnh của một căn nhà đang cháy. And actually, I have been in houses that caught on fire. In the monastery, one house caught on fire. Và thực ra tôi đã từng sống trong những căn nhà bị cháy. Trong tu viện, một căn nhà đã bị cháy. And it's very frightening. Nó thì rất đáng sợ. Once it gets up to a certain kind of temperature, ngay khi nó đến một nhiệt độ nhất định, then it's very, very, very difficult to stop the fire. thì nó sẽ rất khó khăn để dập tắt ngọn lửa. So let's read the text. Được rồi, hãy cùng đọc văn bản. So let's say you finally got this Elon Musk inspiration. I'm going to get out of this trouble. Vì vậy, hãy nói rằng các bạn cuối cùng đã có được cảm hứng Elon Musk này. Tôi sẽ thoát khỏi phiền não này. I want to find a cool life, not this stupid life. Tôi muốn tìm thấy một cuộc sống tuyệt vời, không phải là cuộc sống ngu xuẩn này. By the way, it doesn't mean you kill yourself, okay? Nó không có nghĩa là các bạn tự tử được chứ. It means you make some cool adjustments, and then life is like magic. Nó có nghĩa là các bạn thực hiện vài điều chỉnh tuyệt vời và rồi cuộc sống giống như điều kỳ diệu. So once you decide to get out of the jail, once you make that decision, ngay khi bạn quyết định thoát khỏi nhà tù, ngay khi bạn ra quyết định đó, you have to study or train yourself in some kind of path for getting out of trouble. Các bạn phải học tập và rèn luyện chính mình trong loại con đường nào đó để thoát ra khỏi phiền não. So we're moving on to another great subject of the Lamrim. Vì vậy, chúng ta đang tiến đến chủ đề tuyệt vời khác của Lamrim. If the last 21 videos were successful, nếu 21 video vừa qua đã thành công, you and us, we've all been inspired to get out of this place and find a better place. Các bạn và chúng tôi, tất cả chúng ta đã được truyền cảm hứng để thoát khỏi nơi này và tìm thấy một nơi tốt hơn. Now we're going to need a path or instructions how to get out. Bây giờ chúng ta sẽ cần một con đường hoặc những sự chỉ dẫn cách để thoát khỏi. So we're going to describe the path that you need to follow to change your life completely and reach a cool life. Vì vậy, chúng tôi sẽ mô tả con đường mà các bạn cần theo để thay đổi hoàn toàn cuộc sống của các bạn và đến một cuộc sống tuyệt vời. This explanation is going to have two parts. Sự giải thích này sẽ có hai phần. Well, what kind of den are you going to need to get out of this cycle of pain? What kind of den? Den means body and mind. Loại ten nào mà các bạn sẽ cần để thoát khỏi vòng tròn đau khổ này? Loại ten nào? Ten có nghĩa là cơ thể và tâm trí. So this is part of the discussion of the equipment to put out the fire. Vì vậy, đây là phần thảo luận của thiết bị cứu hỏa. Like, giống như, I don't know, if in ballet, okay? Tôi không biết nữa, trong múa ballet. In Russia. Ở Nga. When they actually measure children's legs when they're like 6 years old. Khi họ thực sự đo chân của những đứa trẻ khi chúng khoảng 6 tuổi. And at the age of 6, based on how long is their leg compared to their chest. Và ở lứa tuổi lên 6, dựa vào độ dài của chân so với ngực của chúng. They actually choose ballet dancers at that age and start training them. Họ thực sự chọn ra các vũ công ballet ở độ tuổi đó và bắt đầu huấn luyện chúng. So they figured out what's the perfect proportions to dance ballet successfully. Vì vậy, họ đã tìm ra những tỷ lệ hoàn hảo để múa ballet một cách thành công là gì? So what's the perfect body and mind to dance your way out of the wheel of life? Vì vậy, một cơ thể và tâm trí hoàn hảo để khiêu vũ theo cách của các bạn thoát khỏi bánh xe luân hồi là gì? And then once you get that equipment, và sau đó ngay khi các bạn có được thiết bị đó, that body and mind, cơ thể và tâm trí đó, lam jitabu shiki korwalen dopa. And then we're going to move on to another subject which
what kind of path do you have to follow to get out of this wheel? Sau đó chúng ta sẽ tiến đến chủ đề khác, đó là con đường nào các bạn phải theo để thoát khỏi bánh xe luân hồi này. So today we're going to start with describing the perfect body and mind. Vì vậy hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với việc mô tả cơ thể và tâm trí hoàn hảo. What's the perfect equipment? Thiết bị hoàn hảo là gì? 당번이 대타 코로에 예맥삼네. So give it a good thought like we just took you through all this long part, how to realize you're in the jail. Vì vậy, hãy cho nó một suy nghĩ tốt giống như chúng tôi vừa đưa các bạn qua toàn bộ một phần dài này về làm sao nhận ra các bạn ở trong tù. Then you should kind of think about what's the one quality that is typical of samsara. If you had to describe samsara, the wheel of pain, in one word, what word would you choose? Bạn nghĩ một đặc tính điển hình của bánh xe luân hồi là gì? Nếu bạn phải mô tả vòng quay của sự đau khổ trong một từ, các bạn sẽ chọn từ nào? And it's this, Nichuki Korwa, this circle of life. And whether you're talking about the world around us or you're talking about the people who live in that world, which in Tibetan is called the cup and the coffee. The world is called the cup. The coffee is the people in the world. The world is the cup, and the people are all what's in the cup. Vòng tròn cuộc đời này, và cho dù các bạn có đang nói về thế giới hay con người đang sống trong thế giới đó, mà tiếng Tây Tạng gọi là cái tách và cà phê, thế giới là cái tách và cà phê là con người trong thế giới đó. So whether you're talking about the cup, which is the whole outer world, Vì vậy cho dù các bạn đang nói về cái tách là toàn bộ phần thế giới bên ngoài, or you're talking about the coffee and the cup, which is all the people who live in that world, hay các bạn đang nói về cà phê bên trong cái tách là tất cả con người sống trong thế giới đó, there's one quality that they share. The outer world and the people living in the world, there's one quality that they all share. có một đặc tính mà họ chia sẻ. Thế giới bên ngoài và con người đang sống trong thế giới đó có một đặc tính mà tất cả họ chia sẻ. And it's a beautiful image. It's called Lungi Kyepe Chunda. Say Lungi Và đó là một hình ảnh đẹp. Hãy nói Lungi Kyepe Chepe Chunda. Chunda. Okay, Lung here means the wind. Lung ở đây nghĩa là cơn gió. Kyepa means moved by the wind. Chepa nghĩa là bị di chuyển bởi cơn gió. Chu means the surface of the ocean, for example. Chu nghĩa là bề mặt của biển chẳng hạn. And Da means the reflection of the moon on top of the ocean. Và Da nghĩa là sự phản chiếu của ánh trăng trên mặt biển. Then if you go out on the ocean at night. Nếu các bạn đi ra biển vào ban đêm. So I used to go out, my dad used to take us out for 2 or 3 days in the ocean for fishing. Tôi từng đi ra ngoài, cha tôi từng dẫn chúng tôi đi ra biển trong 2 hay 3 ngày để câu cá. And it's kind of frightening because he goes so far you cannot see the land anymore. Và đó là nỗi sợ kinh hoàng bởi vì ông ấy đi quá xa, các bạn không thể nhìn thấy đất liền nữa. And you're in a small boat. Và các bạn ở trên một con thuyền nhỏ. For 2-3 days. Trong 2 hay 3 ngày. And sometimes there's a full moon. Và thỉnh thoảng có trăng tròn. And at night, it's very, very beautiful. You watch the moon on the water. Và vào ban đêm nó rất rất đẹp, các bạn ngắm trăng trên mặt nước. Then if the wind, a little bit of wind comes. Tiếp đó nếu một làn gió nhẹ đến. Then that image of the moon, that reflection of the moon is rippling like this. Thì hình ảnh vầng trăng đó, sự phản chiếu của vầng trăng đó đang gợn sóng như thế này. And it says here, that's the one quality of the world and the people in the world, which we both share. Đó là đặc tính của thế giới và con người trong thế giới đó mà cả hai chúng ta cùng chia sẻ. Nothing stays the same. Không có gì trùng lặp cả. Even for a second. Thậm chí là 1 giây. Our whole life is constantly shifting, and the world around us is constantly shifting. Toàn bộ cuộc đời của chúng ta thay đổi liên tục và thế giới xung quanh chúng ta thay đổi liên tục. Nothing stays more than a second. Things are being destroyed moment by moment. Không có gì trùng lặp nhiều hơn 1 giây, mọi thứ đang bị hủy hoại từng khoảnh khắc một. So that's the one problem of our life. Vì vậy đó là một vấn đề trong cuộc đời của chúng ta. This is a very powerful image and it's a little bit difficult. Okay, so Korwa means here in this cycle of pain. Đây là hình ảnh mạnh mẽ, hơi khó trong vòng tròn đau khổ. Dejor means Dewa Dang Jorpa means
any happiness we can find, or any money or things we can find, Bất cứ hạnh phúc nào chúng ta có thể tìm thấy, hoặc tiền hay những thứ chúng ta có thể tìm thấy, they are like the chima means the shadow chúng đều giống như nghĩa là cái bóng. of the denka means that special snake called cobra, and they have this hood, little bit hood. Con rắn đặc biệt đó được gọi là rắn hổ mang, và chúng có cái mang đặc biệt này, một cái mang nhỏ. Of the dugdul. Dugdul means a very, very poisonous cobra snake. Đục chu nghĩa là một con rắn hổ mang rất rất độc. Nok chung la nyen che. Nok chung means not really very important. Nok chung nghĩa là không thực sự quá quan trọng. Nyen che means actually a sign of great danger. Nhiên Okay? chê nghĩa là một dấu hiệu thực sự cực kỳ nguy hiểm. So don't think about the. And we had a similar snake in my 3-year retreat. Đừng nghĩ về, chúng tôi đã có một con rắn tương tự trong khóa tu 3 năm của tôi. Very poisonous. Rất độc. And they have a hood. Và chúng có một cái mang, các bạn biết đấy. And if the sun shines, Và nếu mặt trời chiếu sáng, and you're looking at the ground, và các bạn đang nhìn xuống mặt đất, and you see the shadow of this snake's head, và các bạn thấy cái bóng của đầu con rắn này, and you're like, oh, so beautiful shape. và các bạn giống như, ôi hình dáng đẹp Look, quá. kind of a beautiful circle, and Nhìn này, một loại vòng tròn đẹp. and Các bạn biết đấy. maybe it looks beautiful Và có thể nó nhìn đẹp a little bit, một chút. but it's a shadow of a thing which is very, very close, which is highly poisonous. Nhưng nó là một cái bóng của một thứ mà rất rất gần, một thứ cực kỳ độc. So we are like fascinated by, it's such a beautiful round shape. Look how beautiful it is. Vì thế chúng ta bị mê hoặc bởi, ôi nó thật là một hình tròn đẹp, nhìn nó đẹp chưa kìa. But it's really the shadow of the snake's hood, an extremely poisonous snake. Nhưng nó thật ra là cái bóng của cái mang con rắn, và một con rắn cực kỳ độc. Okay, for $100 shopping, Được rồi, $100 shopping. what's the shadow metaphor? It's a metaphor for what? Cái bóng ẩn dụ cho cái gì? Nó là một ẩn dụ cho cái gì? Ding, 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 Vòng tròn luân hồi đúng không? ding. Nope. Không đúng. Ding, ding, ding. Dejor. Dejor. We just had it. Dejor. Don't look. Chúng ta vừa nói về nó, đừng nhìn. You got it, Stanley? Dejor. Bạn biết không, Stanley? Dejor. Any happiness, Bất cứ niềm hạnh phúc nào, any little happiness or any money or things you can find in this life. bất cứ niềm hạnh phúc nhỏ, tiền hoặc những thứ các bạn có thể tìm thấy trong cuộc đời. Don't get attached to it. Đừng dính mắc vào nó. Don't get close to it and say, "Oh, so beautiful." Đừng đến gần nó và nói, ôi đẹp quá đi. It's just a shadow of the head of a highly poisonous snake. Nó chỉ là một cái bóng của cái đầu một con rắn cực kỳ độc. And it has all the happiness you can find in this life and all the money and things you can find in this life have two qualities. Tất cả những niềm hạnh phúc, đồng tiền và những thứ các bạn có thể tìm thấy trong cuộc đời này có hai đặc tính. Number one, Số 1, nok chung, mốc chung, completely unimportant. hoàn toàn không quan trọng. Piece of shadow on the ground. Một cái bóng trên mặt đất. And Nyen Chewa at the same time extremely dangerous. Và Nhiên Cheba cùng lúc đó cực kỳ độc. Okay, it's a wonderful image. Okay. Được rồi, nó là một hình ảnh tuyệt vời. Then he explains it a little bit. Sau đó ngài ấy giải thích một chút. Tawang nga kandake kyang, no matter which of the 5 parts of this suffering wheel you are born into. Bất kể phần nào trong 5 phần của vòng quay đau khổ này mà các bạn được sinh vào. And here they're talking about the traditional 5 divisions inside the 12 links in the wheel of life. Và ở đây họ đang nói về 5 phần truyền thống bên trong 12 nhân duyên trong bánh xe luân hồi. And there you can see animals. Và ở đó các bạn có thể thấy súc sinh, Hungry spirits, quỷ đói, hell beings, chúng sinh địa ngục, humans. loài người. Gods and demigods counted as one together. Chư thiên và thần được tính chung là một. Sometimes they're separated into 6. Đôi khi chúng được phân ra thành 6. So it doesn't matter
These are the 5 choices you can be born. There's no more. It's always just those 5. Nó không quan trọng, đây là 5 sự lựa chọn nơi mà các bạn có thể được sinh vào, không có hơn nữa, luôn luôn chỉ có 5 sự lựa chọn đó. It's like 5 prison cells. Okay. Nó giống như 5 phòng giam được chứ. And it doesn't matter which one you go in, you're still in the jail. Và không quan trọng các bạn đi vào phòng giam nào, các bạn vẫn ở trong tù. May Barway Kim, each one of those 5 kinds of life form is like a house which is on fire, big fire. Mỗi một cõi trong 5 cõi sống đó giống như một ngôi nhà đang cháy, cháy lớn. No matter what life form you take, you're still in a burning house. Bất kể cõi sống nào các bạn nhận, các bạn vẫn ở trong một ngôi nhà đang cháy. Tsunra Chupa means you are still in a cell, almost like you are in a cell inside a burning house. Okay. Bạn vẫn còn trong một buồng giam, hầu như các bạn ở trong buồng giam bên trong một căn nhà đang cháy. Ne dedala mende. Try to get over any attachment to this burning house. Hãy cố gắng thoát ra khỏi bất kỳ sự dính mắc nào với ngôi nhà đang cháy này. Tarnduke. Try to think, how can I get out? Hãy cố gắng nghĩ bằng cách nào tôi có thể thoát ra. Korwale tarnduki lo chumin kepana. If you are able to get a state of mind where you want to escape from the wheel. Nếu các bạn có thể đạt tới một trạng thái tâm trí nơi các bạn muốn thoát khỏi bánh xe luân hồi. And there's an important word here called chumin. Và có một từ quan trọng ở đây được gọi là chomin. It's an abbreviation for Chumamayimba. Nó là một từ viết tắt cho Chumamayimba. And it means a genuine wish and not just like a fake wish, like, oh yeah, okay, I wish I could get out. But nó có nghĩa là một điều ước chân thật và không chỉ giống một điều ước giả tạo như tôi ước tôi có thể thoát ra khỏi nhưng... Kurwe gyu se chepana, if you really want to cut this wheel at its root. Nếu các bạn thật sự muốn cắt vòng quay này tại gốc của nó, you're gonna have to stop karma and negative emotions. Các bạn sẽ cần phải dừng nghiệp và những cảm xúc tiêu cực. And you know, if somebody gave you a choice, okay, I'll give you a choice. Nếu ai đó đã cho các bạn một lựa chọn, tôi sẽ cho các bạn một lựa chọn. This afternoon, we can attack your bad karma, or we can attack your negative emotions. Chiều nay chúng ta có thể tấn công nghiệp xấu hoặc những cảm xúc tiêu cực của các bạn. Which would you choose? Các bạn sẽ chọn cái nào? Negative emotions or the karma? Những cảm xúc tiêu cực hay nghiệp xấu? Which one to attack first? Tấn công cái nào trước? Những cảm xúc tiêu cực. Yeah, because they are the root. Đúng rồi. So go for the root. Bởi vì chúng là gốc rễ. Vì vậy hãy chọn gốc rễ. And if you could choose among all the negative emotions, if you could choose one to attack. Và trong số tất cả những cảm xúc tiêu cực, nếu các bạn có thể chọn một để tấn công. What's number one negative emotion in the kitchen? Cảm xúc tiêu cực số 1 trong nhà bếp là gì? Yeah, I didn't do anything. Tôi đã không làm gì cả. He's yelling at me, I didn't do anything. Anh ấy đang la mắng tôi đã không làm gì cả. So all the troublemakers in the whole world. Tất cả những kẻ gây rối trong thế giới này. Two big groups. Đều ở trong 2 nhóm lớn. Negative emotions. Những cảm xúc tiêu cực. And the karma. Và nghiệp. Which group to attack first? Tấn công nhóm nào trước tiên? Negative emotions. Những cảm xúc tiêu Because they cực. make the karma. Bởi vì chúng tạo ra nghiệp. So attack the negative emotions first. Vì thế tấn công những cảm xúc tiêu cực trước. Well, there's like 84,000 negative emotions. Which one you want me to attack first? Có 84.000 những cảm xúc tiêu cực, cái nào thầy muốn con tấn công trước? Attack your misunderstanding of your husband. I didn't do anything. Tấn công sự hiểu sai của các bạn về người chồng, tôi đã không làm gì cả. You got a good one. Deishombe tabla be good. You gotta work hard to kill that one. Các bạn phải làm việc chăm chỉ để trừ khử cái đó. Deanteni, now, what kind of body and mind are perfect for this fight? Bây giờ, loại cơ thể và tâm trí nào là hoàn hảo cho trận chiến này? Downjord Sangshing. Well, first of all, do you have all the spiritual leisures and fortunes? Các bạn có tất cả những niềm vui tinh thần và vận may không? Were you born as a human? Các bạn đã được sinh ra như một con người không? Do you have a pretty healthy body? Các bạn có một cơ thể tương đối khỏe mạnh không? Do you have fairly good intelligence? Các bạn có trí thông minh tương đối tốt không? You know, do you live in a world where their dharma even exists?
Các bạn có sống ở một thế giới nơi mà Pháp vẫn tồn tại không? And we went through this list already. Và chúng ta đã đi qua danh sách này rồi. Yeah, I have that. I mean, my life's not perfect, but I have enough food. I have a nice place to stay. I'm okay. Tôi có điều đó. Ý tôi là cuộc đời tôi không hoàn hảo nhưng tôi có đủ thực phẩm, tôi có một nơi ở tốt, tôi ổn. I have a fairly good life. Tôi có một cuộc sống khá tốt. Sangcha here means literally it means someone who is keeping celibacy, who doesn't have sex. Okay. Sangsia theo nghĩa đen là ai đó theo chủ nghĩa độc thân, người không có hoạt động tình dục. But it became by the way, the Sanskrit is brahmacharya. Nhân tiện đây tiếng Phạn là brahmacharya. And but it became a general word for all of us who are trying to practice Buddhism. Nhưng nó đã trở thành một từ chung cho tất cả chúng ta, những người đang cố gắng thực hành đạo Phật. So we have food and shelter. We live in a country where we can practice Buddhism. Vậy thì chúng ta có thực phẩm và nơi ở. Chúng ta sống ở một quốc gia nơi chúng ta có thể thực hành đạo Phật. We live in a country where we can practice. Chúng ta sống trong một quốc gia nơi chúng ta có thể thực hành. And we actually have available to us three important practices. Và thực ra chúng ta có sẵn cho chúng ta 3 thực hành quan trọng. Hlapa Tsuchimgi Lapa, Hlapa Tinginzingi Lapa, Hlapa Shariki Lapa. These are called the three trainings. Những điều này được gọi là 3 sự rèn luyện. What are they? Chúng là gì? And they're called the three special trainings in Buddhism. Và chúng được gọi là 3 sự rèn luyện đặc biệt trong đạo Phật. I have heard about the training of good behavior that doesn't hurt other people. Tôi đã nghe về rèn luyện thái độ tốt mà không làm tổn thương người khác. And even in these Lamrim videos, they are teaching me concentration or meditation. Và các bạn biết đấy, ngay cả trong những video Lamrim này, họ đang giảng dạy cho tôi sự tập trung hoặc thiền định. And I have heard teachings about emptiness, especially in the kitchen. Và tôi đã nghe những bài giảng về tính không, đặc biệt trong nhà bếp. So my human body is not just a normal human body. I have a really special human body. I have food. I have house. I have Buddhism. I have those three trainings. Vậy thân người của tôi không chỉ là một thân người bình thường. Tôi có một thân người rất đặc biệt. Tôi có thực phẩm, tôi có một ngôi nhà, tôi có đạo Phật. Tôi có 3 sự rèn luyện đó. So really, this is now the exact time when I should be getting out of the wheel. I have everything's ready. Vậy nên thực sự đây chính là thời khắc chuẩn xác mà tôi sẽ nhận được một vòng quay khác. Tôi có mọi thứ sẵn sàng. And then Geshe Potoa, who lived exactly 1,000 years ago. Geshe Potoa, người đã sống cách đây chính xác 1.000 năm. And I have his picture here from Thangka. Và tôi có hình của ngài ở đây từ một bức tranh Thangka. With two other Kadampa masters. Cùng với 2 bậc thầy trường phái Kadampa khác. He said, Ngài nói, Ngar det samshi Kambala. So I've been wandering through this wheel of pain for many lifetimes. Tôi đã đang trôi lăn trong vòng quay đau khổ này qua nhiều kiếp sống. Rang log ma chungsana. And you know what? The wheel, up to now, countless lifetimes, the wheel never cooperated with me and stopped by itself, and I didn't do anything. That wheel is not going to stop by itself. It didn't stop by itself for billions of years. Vòng quay không bao giờ hợp tác với tôi và tự dừng lại. Nó đã không tự dừng lại trong hàng tỷ năm. Dayang rang log miong way, and probably it's not going to stop on its own in the future from now. Và có lẽ nó sẽ không tự dừng lại trong tương lai tính từ lúc này. Therefore, wait, dogu, maybe I have to stop it. Vì thế, wait joker, có thể tôi phải dừng nó lại. Well, when should I start stopping it? Tốt thôi, khi nào tôi nên bắt đầu dừng nó lại? You can't start it. Start now. Bắt đầu ngay lúc này. Why? Tại sao? Downjar topedu. You got all those perfect circumstances. Các bạn đã có tất cả những hoàn cảnh hoàn hảo đó. You're not too old. Các bạn không quá già. You have food, you have house. Các bạn có thực phẩm, các bạn có một căn nhà. You heard about Buddhism. Các bạn đã nghe về đạo Phật. People taught you about morality, not hurting other people. Người ta đã dạy các bạn về đạo đức, không làm tổn thương người khác. People taught you meditation. Người ta đã dạy các bạn thiền định. People taught you about emptiness. Người ta đã dạy các bạn về tính không. The time is now. Thời gian là lúc này được chứ?
She sumbatar luten dinile sakpamela. You are never gonna get a better chance than today. Các bạn sẽ không bao giờ có được một cơ hội tốt hơn hôm nay. You have the equipment you need to put the fire out. Các bạn có thiết bị các bạn cần để dập lửa. Actually, it couldn't be more perfect than what you have now. Thực ra nó không thể hoàn hảo hơn những gì các bạn có lúc này. Oh no, Gisela, there's a virus now. Ồ không, Gisela, bây giờ có một con virus. No, good body, good home, lots of Buddhism, and a virus. That's perfect. Không, cơ thể tốt, ngôi nhà tốt, nhiều Phật Pháp và một con virus rất hoàn hảo. Maybe you get scared a little bit. Có thể các bạn hơi sợ một chút. Maybe you start to think about where you're going next. Có thể các bạn bắt đầu nghĩ về nơi các bạn sẽ đi tiếp theo. So to have all of those things plus the virus, you are super lucky today. Vậy thì để có tất cả những thứ đó cộng với virus, các bạn siêu may mắn ngày hôm nay. In America, Ở Mỹ, in the last 3 weeks, trong 3 tuần vừa qua, every American became half Buddhist suddenly. mỗi người Mỹ đột nhiên trở thành một nửa Phật tử. I don't mean they all said, oh, I want to try Buddhism. They didn't say that. Tôi không có ý là họ nói tôi muốn thử đạo Phật, họ đã không nói điều đó. But they're all talking all day, only one thing. Oh, what about the virus? What can we do? What can we do? How we get out of this? You know. Tất cả họ đều nói, ôi còn virus thì sao, chúng ta có thể làm gì đây, làm cách nào thoát ra khỏi chuyện này. So from that point of view, they all became half Buddhist. They want to get out of this trouble. Vậy thì từ quan điểm đó, tất cả họ đều trở thành một nửa Phật tử, họ muốn thoát ra khỏi phiền não này. And we have a perfect circumstances. Chúng ta đã có những hoàn cảnh hoàn hảo. Good body, not perfect, but okay, it works. Cơ thể tốt, không hoàn hảo nhưng cũng ổn, nó hoạt động. And a mind that's not perfect, but okay, it works. Và một tâm trí không hoàn hảo nhưng cũng ổn, nó hoạt động. And you know, we heard a lot of Lam Rim, 34 retreats already for 10 years. Và các bạn biết đấy, chúng ta đã nghe rất nhiều về Lam Rim, đã qua 34 khóa tu rồi trong 10 năm. So if you want to stop that wheel, vì thế nếu các bạn muốn dừng vòng quay đó lại, start this month. bắt đầu từ tháng này. Perfect. Hoàn hảo. Okay, how to stop the wheel? Được rồi, làm cách nào để dừng vòng quay lại? We need 3 things. Chúng ta cần 3 điều. And we're going to learn about those tomorrow. Và chúng ta sẽ học về những điều đó ngày In mai. session 23. Trong phần 23. And thank you again, Xiaoping, for translating. Cảm ơn Xiaoping lần nữa vì đã phiên dịch. Hey.